Có người nói với tôi rằng là tôi nghiền hóa học nhờ có bí quyết học hóa. Và bữa trước tôi đã tạo một video về bí quyết ghi nhớ ký hiệu hóa học của các nguyên tố. Đó là các mẹo, các câu khẩu quyết vui giúp chúng ta ghi nhớ ký hiệu hóa học của các nguyên tố tốt hơn. Và các bạn đã xem video này chưa? Nếu chưa thì hãy bắt đầu tìm hiểu video này và ghi nhớ ký hiệu hóa học của các nguyên tố trước đã nhé. Nếu các bạn không ghi nhớ ký hiệu hóa học của các nguyên tố thì sẽ không bao giờ viết được công thức hóa học của hợp chất. Vì vậy, các bạn hãy xem video này và trong quá trình xem video hãy vui lòng đăng ký kênh, nhấn like, chia sẻ để động viên tinh thần cho tôi có động lực làm nhiều video hay và bổ ích hơn. Và hôm nay tôi muốn chia sẻ đến các bạn một bí quyết, đó là bí quyết chinh phục hóa trị của các nguyên tố. Bí quyết ấy chính là đây. Nào các bạn hãy nhanh lên, tập trung vào vấn đề thôi. Và trước tiên chúng ta sẽ đi tìm hiểu các tinh thể vật chất tự nhiên xung quanh ta. Ví dụ như tinh thể đá khô có công thức hóa học là CO2, tinh thể nước đá có công thức hóa học là H2O, tinh thể muối ăn có công thức hóa học là NaCl, và tinh thể thuốc tím có công thức hóa học là KMnO4, và tinh thể oxit sulfuric có công thức là H2SO4. Và các bạn cần phải quan sát kỹ mô hình cấu tạo phân tử của các hợp chất này để thấy được số liên kết giữa các nguyên tử của các nguyên tố trong từng hợp chất. Ví dụ quan sát mô hình cấu tạo phân tử carbon dioxide, các bạn sẽ thấy rất rõ nguyên tử carbon nằm ở vị trí trung tâm tạo ra 4 liên kết với 2 nguyên tử oxygen ở hai bên, do vậy nó có hóa trị 4. Vậy hóa trị chính là con số biểu thị khả năng liên kết hay là số liên kết giữa nguyên tử của nguyên tố này với nguyên tử của nguyên tố hoặc nhóm nguyên tố khác trong hợp chất. Ví dụ như hợp chất nước thì mô hình phân tử của nó thể hiện rất rõ nguyên tố oxy nằm ở vị trí trung tâm tạo ra 2 liên kết với 2 nguyên tử hydrogen ở hai bên, do vậy nguyên tố oxy có hóa trị 2. Và nguyên tử hydrogen chỉ tạo ra một liên kết với nguyên tử oxygen, do vậy nguyên tử hydrogen có hóa trị 1. Tiếp theo ta đi quan sát mô hình phân tử oxit sulfuric hay còn gọi là axit sulfuric có công thức hóa học là H2SO4. Trong mô hình phân tử axit sulfuric ta thấy rất rõ nguyên tử lưu huỳnh nằm ở vị trí trung tâm tạo ra 6 liên kết với 4 nguyên tử oxygen ở xung quanh. Do vậy, nguyên tử sulfur hay nguyên tử lưu huỳnh sẽ có hóa trị 4. Và nguyên tố oxygen trong hợp chất này vẫn luôn đảm bảo hóa trị 2 và nguyên tố hydrogen trong hợp chất này vẫn luôn có hóa trị là 1. Và ngay sau đây chúng ta sẽ quan sát mô hình phân tử KMnO4. Trong phân tử KMnO4 ta thấy nguyên tố kali hay còn gọi là nguyên tố potassium đã nhường một electron để tạo thành ion dương, ký hiệu là chữ K+. Và nhóm MnO4 sẽ nhận về một electron để tạo thành ion âm, ký hiệu là MnO4-. Và giữa K+ và MnO4- tạo thành một liên kết ion. Do vậy, nguyên tố kali cũng như nhóm MnO4 sẽ có hóa trị 1. Tiếp theo chúng ta sẽ đi quan sát mô hình phân tử muối ăn có công thức hóa học là NaCl. Và trong phân tử muối ăn thì nguyên tố natri còn gọi là sodium đã nhường một electron để tạo thành ion dương, ký hiệu hóa học là Na+. Nguyên tố chlorine đã nhận về một electron để tạo thành ion âm, ký hiệu là Cl-. Và giữa Na+ và Cl- đã hình thành một liên kết ion, do vậy chúng đều có hóa trị 1. Vậy một lần nữa chúng ta đều khẳng định hóa trị chính là con số biểu thị khả năng liên kết hay là số liên kết giữa các nguyên tử của nguyên tố này với nguyên tử của nguyên tố khác hoặc nhóm nguyên tố khác trong hợp chất. Như vậy số hóa trị trùng với số liên kết giữa các nguyên tử trong phân tử.
Và đây là bảng hóa trị của các nguyên tố hóa học. Hóa trị 1 bao gồm các nguyên tố kali, hydro, li, bạc và natri. Hóa trị 2 gồm magie, kẽm, thủy ngân, oxy, bazit, canxi. Hóa trị 3 gồm bo và nhôm. Ngoài ra sắt còn có hóa trị 3 và hóa trị 2. Hóa trị 4 gồm carbon, silic, thiếc, trong đó carbon và thiếc còn có hóa trị 2. Hóa trị 5 gồm có hóa trị của nguyên tố phosphor. Hóa trị của nguyên tố nitơ bao gồm hóa trị 1, 2, 3, 4 và 5. Nguyên tố lưu huỳnh có hóa trị 2, 4, 6. Nguyên tố brom, clo, iốt có hóa trị 1, 3, 5, 7. Và hóa trị của nguyên tố mangan là từ 2 cho đến 7, tức là hóa trị gồm 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chúng ta có thể ghi nhớ hóa trị của các nguyên tố theo bảng tóm lược như thế này, hoặc thông qua quá trình giải nhiều bài tập, tiếp xúc nhiều với các công thức hóa học thì cũng giúp chúng ta ghi nhớ được hóa trị của các nguyên tố theo kiểu mưa dầm thấm lâu. Tuy nhiên với kiểu học mưa dầm thấm lâu như thế này thì mất rất nhiều thời gian, nhưng mà vẫn không nhớ được đầy đủ hóa trị của các nguyên tố thông dụng. Vì vậy hôm nay tôi sẽ giúp các bạn ghi nhớ hóa trị bằng bài ca hóa trị với hai loại bài ca hóa trị cũ và bài ca hóa trị mới. Bài ca hóa trị cũ thì chúng ta cũng đã được nghe các thầy cô, bạn bè cũng như anh chị đã từng đọc rồi, thì bây giờ chúng ta cùng đọc lại. Kali, iốt, hydro, natri với bạc, clo một loài là hóa trị 1 bạn ơi, nhớ ghi cho kỹ kẻo rồi vân vân. Magie, trì, kẽm, thủy ngân, canxi đồng ấy cũng gần bazit. Cuối cùng thêm chú oxy, hóa trị 2 ấy có gì khó khăn. Bác nhôm hóa trị 3 lần, ghi sâu trí nhớ khi cần có ngay. Carbon, silic này đây là hóa trị 4 không ngày nào quên. Sắt kia kể cũng quen tên, 2, 3 hóa trị thật phiền lắm thôi. Nitơ rắc rối nhất đời, 1, 2, 3, 4 khi thời lên 5. Lưu huỳnh lắm lúc chơi khăm, xuống 2 lên 6 khi nằm thứ tư. Phosphor kể đến không dư, nếu ai hỏi đến thì rằng 5. Em ơi cố gắng học chăm, bài ca hóa trị cả năm đều cần. Tôi thấy trong bài ca hóa trị cũ có một số nguyên tố chỉ được đề cập với một hóa trị. Tuy nhiên trong quá trình giải bài tập và tiếp xúc với các công thức hóa học có liên quan đến các nguyên tố này thì tôi thấy nó không chỉ có một hóa trị mà còn có nhiều hóa trị khác nữa. Ví dụ như nguyên tố clo, brom, iốt nó không chỉ hóa trị 1 mà còn có hóa trị 3, 5, 7. Nguyên tố trì, nguyên tố thiếc ngoài hóa trị 2 còn có hóa trị 4 và nhiều nguyên tố khác thông dụng mà vẫn chưa được đề cập về hóa trị ở đây. Chính vì thế để khắc phục vấn đề này thì dựa trên nền tảng của bài ca hóa trị cũ, người ta đã cải biên thành bài ca hóa trị mới. Trong đó có bổ sung thêm nhiều hóa trị của các nguyên tố cũng như đề cập đến một số nguyên tố hóa học nữa thông dụng để giúp chúng ta ghi nhớ hóa trị của các nguyên tố một cách đầy đủ, hoàn thiện nhất. Và bài ca hóa trị mới cũng đã được phổ nhạc và được nhiều người biết đến. Và ngay bây giờ thì tôi sẽ đưa các bạn đến bài ca hóa trị mới này. Và tôi chia bài ca hóa trị mới với nhiều câu, nhiều đoạn khác nhau để giúp chúng ta ghi nhớ hóa trị của các nguyên tố một cách mạch lạc. Trong đó tôi có cải biên một số vần để chúng ta mau thuộc hơn. Câu thứ nhất là kali cùng với hydro, li với bạc, natri một loài là hóa trị 1 bạn ơi, nhớ ghi cho kỹ kẻo rồi vân vân. Câu thứ hai, magie cùng với thủy ngân, oxy và kẽm cũng gần bazit. Cuối cùng thêm chú canxi, hóa trị hai đó chẳng sai chút gì. Đổi thay 24 là trì, đồng ta lúc 1 và rồi về 2. Đồng có hóa trị 1 và hóa trị 2 thưa các bạn. Và câu thơ thứ tư. Câu thơ thứ tư, bo nhôm hóa trị là 3, carbon, silic,
thiếc thì 4 thôi. Thế nhưng phải nói thêm rồi, hóa trị 2 đó là nơi chúng về. Ý nói là carbon, silic, thiếc. Ngoài hóa trị 4 còn có hóa trị 2. Câu thơ thứ 5: sắt 2 toan tính bộn bề, không bền nên dễ biến liền về 3. Sắt có hóa trị 2 và hóa trị 3. Câu thơ thứ 6: phốt pho 3 ít gặp mà, phốt pho 5 chính là ta gặp nhiều. Phốt pho có 2 hóa trị 3 ít gặp, hóa trị 5 thì gặp nhiều. Nitơ giả lõi nhất đời, 1, 2, 3, 4 khi thời lên 5. Nitơ có hóa trị 1, 2, 3, 4, 5. Và ta bước sang câu số 8. Lưu Huỳnh lắm lúc chơi khăm, xuống 2 lên 4 6 tăng tột cùng. Câu số 9: brom, cờ lo, iốt lung tung, 1, 3, 5, 7 lẻ thường 1 thôi. Ý nói hóa trị của brom, cờ lo, iốt là 1, 3, 5, 7 và thường dùng là hóa trị 1. Mangan rắc rối nhất đời, từ 2 lên 7, thường thì 7, 2. Ý nói hóa trị của mangan là 2, 3, 4, 5, 6, 7 và thường dùng là hóa trị 7 và hóa trị 2. Bạn ơi cố gắng học chăm, bài ca hóa trị cả năm đều cần. Và chúng ta chỉ cần ngồi lại và đọc bài ca hóa trị mới khoảng 1 đến 5 lần là chúng ta đã học thuộc và ghi nhớ đầy đủ hóa trị của các nguyên tố hóa học thông dụng. Và trong công thức hóa học thì không chỉ có các nguyên tử liên kết với nhau mà còn có liên kết giữa nguyên tử với nhóm nguyên tố. Do vậy chúng ta cần phải học thuộc một số nhóm nguyên tố phổ biến. Ví dụ như nhóm nguyên tố hydroxide, nhóm nguyên tố nitrate, 2 nhóm nguyên tố này có hóa trị 1. Và các bạn phải nhận dạng về công thức cũng như hóa trị của các nhóm này một cách chính xác. Nếu như chúng ta viết khác đi thì coi như không phải là nhóm đó. Nhóm hydroxide còn có ký hiệu là nhóm OH, có hóa trị 1. Nhóm nitrate ký hiệu là nhóm NO3 trừ, có hóa trị 1. Ví dụ như nhóm hydroxide viết đúng sẽ là OH trừ, nhóm nitrate viết đúng sẽ là NO3 trừ và cả 2 nhóm này đều có hóa trị 1. Nhóm có hóa trị 2 bao gồm 3 nhóm là nhóm sulfide có ký hiệu hóa học là SO3 2 trừ, nhóm sulfate có ký hiệu hóa học là SO4 2 trừ và nhóm carbonate có ký hiệu hóa học là CO3 2 trừ. Cả 3 nhóm này đều có hóa trị 2. Nhóm có hóa trị 3 là một nhóm, đó là nhóm phosphate có ký hiệu hóa học là PO4 3 trừ và nhóm PO4 3 trừ có hóa trị 3. Như vậy tôi đã vừa chia sẻ tất tần tật tất cả các bí quyết để ghi nhớ hóa trị của các nguyên tố. Đây chính là kiến thức cơ bản giúp cho các bạn có nền tảng để viết đúng công thức hóa học cũng như phương trình hóa học để làm cơ sở để giải các bài toán hóa sau này. Nếu các bạn thấy hay, hãy đăng ký kênh, nhấn like, chia sẻ để mọi người biết đến video này nhiều hơn. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều.